Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu BVH2000. Đây chính là máy VTR theo định dạng 1 inch tiếp C. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói về phần đầu tiên. Chúng ta sẽ giới thiệu về cái định dạng này. Vào năm 1956 thì hãng Ampex của Mỹ tung ra định dạng video đầu tiên trên thế giới. Định dạng này sử dụng băng cối 2 inch. Trống từ của hệ thống video này có dạng là một cái đĩa mỏng, trên đó có bố trí 4 mép từ. Và trống từ này được đặt vuông góc với lại sợi băng. Và định dạng này còn có tên gọi khác, đó chính là Wireless. Sau đó công nghệ phát triển và thay vì sử dụng băng 2 inch thì họ đã chuyển sang sử dụng băng 1 inch có kích thước nhỏ gọn hơn. Và băng 1 inch này được chia làm 3 loại, đó chính là tiếp A, tiếp B và tiếp C. Định dạng tiếp A được phát minh bởi Ampex vào năm 1965. Ở định dạng 1 inch tiếp A thì sợi băng sẽ quấn ôm một vòng xung quanh trống từ. Tiếp đến đó chính là định dạng 1 inch tiếp B. Thì định dạng 1 inch tiếp B được phát triển bởi hãng Bosch của Đức. Ở tiếp B này, sợi băng sẽ ôm một nửa vòng của trống từ. Và cuối cùng đó chính là tiếp C, đó chính là định dạng này. Định dạng 1 inch tiếp C được phát triển bởi Ampex và Sony vào năm 1976. Thì các model đời đầu đa phần là của Ampex. Còn model 1 inch tiếp C đầu tiên của Sony đó chính là model BVH1000. Thì model đấy ra đời vào năm 1979. Còn model BVH2000 này là thuộc series đời sau. Nó được sản xuất vào năm 1986. Các VTR của định dạng 1 inch tiếp C có độ bền cao và đáng tin cậy, cho nên là nó được làm tiêu chuẩn trong phát sóng truyền hình trong nhiều thập niên. Đây chính là sơ lược một vài thông số kỹ thuật của định dạng 1 inch tiếp C. Sợi băng sẽ ôm một vòng xung quanh trống từ theo hình dạng chữ omega. Đối với định dạng này thì tốc độ chạy băng là 24,4 cm/giây đối với hệ NTSC. Trong lúc ghi và phát thì các mép từ sẽ quét lên băng theo dạng những vạch xiên, và tốc độ của cái vạch xiên này đó chính là 25,59 m/giây, tương đương với lại 92 km/h. Băng thông của tín hiệu video đó chính là 4,2 MHz. Máy này có thể cung cấp cho chúng ta 3 track audio, audio 1, audio 2 là dùng để ghi tiếng, và audio 3 này thường được sử dụng để ghi timecode hoặc là dùng để ghi tín hiệu để chỉnh máy. Máy này có thể được dùng với lại bàn dựng phim, cái hiệu là chữ remote, và ở đây có thể kết nối với lại 3 remote 3 bàn điều khiển. Trong đó có thể sử dụng cả bàn điều khiển theo chuẩn RS422 9 pin và bàn điều khiển theo chuẩn song song cũ. Đây chính là phần panel điều khiển của máy. Đây chính là nút play, nút stop, nút ghi băng. Ở máy VTR này sẽ không có hai nút tua băng, mà thay vào đó chúng ta sẽ sử dụng núm shuttle và jog. Ở mod shuttle này thì là cho tốc độ là từ -50 cho đến +50x. Và núm shuttle này nó có đèn LED dùng để chỉ thị cái tốc độ. Đây chính là nút standby. Ở một số máy VTR đời sau này thì là họ sẽ đổi tên thành nút ready. Đây chính là khu vực cái phím dùng để dựng phim, bao gồm assemble rồi insert. Insert nó sẽ có là audio 1, audio 2, audio 3, timecode, rồi tín hiệu đồng bộ và video. Đây chính là hai nút entry in và entry out. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị dạng character, và nó sẽ hiển thị các mốc hoạt động của máy, cũng như là có thể hiển thị timecode Và ở đây có 3 loại, đó chính là timecode, timer 1 và timer 2. Đây chính là các nút nhấn dùng để chọn audio monitor ngõ ra. Chúng ta có thể nghe là audio 1, audio 2, rồi stereo 1, 2. Hoặc là chúng ta có thể nghe là audio 3. Thì thường audio 3 này chúng ta sẽ nghe timecode. Đây chính là jack cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone Và ở đây nó sẽ có hai biến trở ở bên trong và vùng ngoài cho hai kênh. Đây chính là các nút nhấn dùng để chọn video ngõ ra. Chúng ta có thể là quan sát video in ngõ vào demodulator out. Rồi khi mà chúng ta muốn sử dụng máy này chung với lại thiết bị TBC ngoài, chẳng hạn như là BVT 2000, thì chúng ta sẽ quan sát TBC bằng nút này. Và đây chính là nút spare. Máy này có trang bị thêm jack cắm phía sau cho phép chúng ta là quan sát các dạng sóng bên trong của máy, các dạng sóng tín hiệu bao gồm là tín hiệu video tín hiệu CTL, tín hiệu biên độ RF và spare. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh audio ngõ ra. Đây chính là 3 VU của 3 track audio.
Mỗi trắc này nó sẽ có 2 biến trở dùng để chỉnh định âm lượng khi ghi băng và âm lượng khi phát lại. Chúng ta có thể là rút ra, chúng ta có thể điều chỉnh như vậy. Chúng ta điều chỉnh, còn nếu mà chúng ta nhấn vào thì nó sẽ là chỉnh tự động theo mức tiêu chuẩn. Đây chính là đồng hồ dùng để chỉ thị mức video và mức tracking RF. Ở mode ghi băng nó sẽ chỉ thị mức video hay còn gọi là mức sáng của tín hiệu vào. Chúng ta có thể điều chỉnh độ sáng nó vào bằng cách là rút nút nhấn này ra và xoay cái biến trở này. Và nếu chúng ta muốn chỉnh tự động thì chúng ta nhấn vào. Ở mode phát băng thì đồng hồ này sẽ chỉ thị mức tracking RF. Và để chỉnh tracking chúng ta sẽ cái biến trở ra và chúng ta chỉnh. Còn nếu nhấn vào là chỉnh tự động. Đây chính là phía sau của máy. Máy này có công suất cực đại là 550W. Chính vì công suất lớn cho nên là phía sau của máy gần jack cắm nguồn sẽ có 2 cái breaker bảo vệ dòng. Và mỗi breaker này khi mà có sự cố nó sẽ nhảy ra và chúng ta sẽ nhấn vào để reset. Ở đây có cái connector dùng để cắm vào remote của bàn dựng phim. Ở đây có 3 loại remote: remote 1, remote 2 theo chuẩn là RS422 9 pin và remote 3. Đây chính là cái jack cắm video in out. Phần trên chính là video in, bao gồm là video, reference, timecode. Và ở dưới này chính là cái phần video out, out 1, out 2, out 3. Đây chính là reference out, timecode out. Và đây chính là spare out. Khi chúng ta muốn dùng chung máy BTR này với lại TBC ngoài BVT2000 thì chúng ta sẽ nối TBC ngoài vào connector này. Phần monitor output này nó sẽ xuất cho chúng ta 2 tín hiệu, đó chính là video và waveform. Video này chúng ta sẽ cắm vào để quan sát tín hiệu, còn waveform này chúng ta sẽ cắm vào máy hiện sóng để kiểm tra một số tín hiệu nội trong máy. Đây chính là cái jack cắm audio sử dụng jack 3 lăng, bao gồm là audio in và audio out, tất cả đều dùng là jack 3 lăng XLR. Audio 1, audio 2 dùng để ghi âm thanh và audio 3 này dùng để ghi timecode hoặc tín hiệu chỉnh máy. Audio out cũng vậy. Còn ngõ monitor out này dùng để cắm vào ampli. Đây chính là trống từ chịu trách nhiệm về phần hình. Và đây chính là cụm đầu từ tiếng. Phần đầu từ tiếng này được thiết kế theo dạng 3 Hz giống như đầu câm cassette vậy, bao gồm là đầu từ xóa, đầu từ ghi phát và đầu từ phát. Các đầu từ này thuộc dạng đầu từ 4 trắc, bao gồm là audio 1, audio 2, audio 3 và một trắc CTL. Đối với audio, lúc ghi băng chúng ta có thể chỉnh bias bằng các biến trở này. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có 3 cụm từ. Đó chính là cụm từ rep playback, cụm từ xóa và cụm từ play. Và mỗi cụm từ này sẽ gồm có 2 mép từ nhỏ, bao gồm là một mép chính với lại một mép dùng để đọc và ghi tín hiệu đồng bộ. Chẳng hạn như là đầu từ play này đi thì nó sẽ có một mép play có trang bị tính năng dynamic tracking và một mép từ này dùng để đọc và ghi tín hiệu đồng bộ. Rồi tương tự, cụm động từ ghi phát này, rep playback này nó sẽ cũng có 2 mép từ con, bao gồm là một mép rep playback và một mép dùng để đọc và ghi tín hiệu đồng bộ. Và cả mép từ xóa hình này cũng vậy ha, cũng có 2 mép từ con. Cụm xóa này chuyên dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit. Mép từ rep playback này chuyên dùng để ghi và phát tín hiệu thông thường. Và cái mép từ play này là có trang bị tính năng dynamic tracking. Khi mà chúng ta dựng phim chúng ta cần chức năng DMC thì nó sẽ cho chúng ta cái chức năng này ha, bao gồm là chạy từ tốc độ là từ -1x cho đến +3x mà không có nhiễu. Chuyên dùng để dựng các chương trình mà chẳng hạn như là thể thao có tính slow motion. Ở mode phát băng chúng ta có thể chọn loại đầu từ phát bằng cái công tắc này. Chúng ta có thể chọn giữa đầu từ play và đầu từ rep playback.
Đây chính là hai rìu cuốn băng và mỗi rìu này được điều khiển bằng một cái động cơ BLDC không chổi than rất to. Loại động cơ servo này cho ra mô men rất lớn và chạy rất ổn định. Thường thì nếu như mà cái motor này hỏng chúng ta phải thay mới ha, và giá thành của một cái motor mới này đó chính là 5.000 đô. Mỗi động cơ rìu sẽ có cái rò le dùng để phanh băng. Bên đây cũng vậy. Đây chính là hai con lăn dẫn băng và hai con lăn rìu đặt cố định. Đây chính là tay cân băng. Tay cân băng này sẽ có một cảm biến giúp phát hiện được lực cân băng của rìu xả. Trước khi sợi băng đi vào trống từ thì sẽ đi ngang qua cái đầu từ này. Đây chính là đầu từ xóa toàn bộ. Nó sẽ xóa tất cả tín hiệu có trên băng, bao gồm 3 track audio, một track CTL, timecode và track video. Đây chính là hai con dẫn băng dùng để dẫn sợi băng vào trống từ và nó sẽ ở vị trí này. Khi chúng ta đã lót pin sợi băng vào rồi, bấm play thì là hai cái con lăn này sẽ kẹp sợi băng chặt vào cái trống từ theo hình dạng chữ omega. Thì lúc này là sợi băng sẽ uốn một vòng quanh trống từ. Hai con dẫn băng được điều khiển bằng motor DC ở mặt sau và trục của động cơ DC này có gắn hai công tắc từ dùng để phát hiện được vị trí. Sau khi ra khỏi trống từ thì sợi băng sẽ đi ngang qua một cái con lăn này và con lăn này được điều khiển bằng một cái motor, nó chạy ngược chiều với sợi băng hay còn gọi là con lăn damper. Đây chính là 3 đầu từ audio bao gồm một đầu từ xóa audio, đầu từ rep playback và đầu từ play. Đây chính là trục cấp tăng và trục cấp tăng này được điều khiển bằng một động cơ BLDC không chổi than rất to. Loại động cơ này giống là động cơ rìu cuốn băng. Trước khi đi vào cấp tăng thì sẽ đi ngang qua một con sensor này. Con sensor này dùng để nhận biết hết băng. Ở đây sử dụng sensor quang hình chữ U. Ở đây có một rò le dùng để thay đổi đường dẫn băng. Ở đây có một con lăn và con lăn này sẽ có gắn IC hole ở phía sau. Con lăn này được gọi là timer roller. Nó dùng để đo tốc độ chạy của sợi băng. Ở đây có một cái tay cân băng nữa. Tay cân băng này có nối với lại một cảm biến dùng để phát hiện được lực cân băng của rìu cuốn. Đây chính là rò le của pin roller. Phía dưới của dàn cơ là 3 đồng hồ thủy ngân dùng để đếm giờ. Đồng hồ bên trái dùng để đo thời gian chạy của trống từ. Ở bên phải sẽ có 2 đồng hồ, một dùng để đo thời gian chạy của băng và một dùng để đếm số giờ hoạt động của máy. Đặt cạnh trống từ đó chính là hộp dùng để khuếch đại ghi phát đầu từ video. Đây chính là mạch dùng để tạo ra dao động xóa và dao động bias cho các đầu từ audio. Đây chính là tủ nguồn của máy và tủ nguồn này có công suất cực đại là 550W. Lúc mua máy này về tủ nguồn này bị hư rồi tôi đã mở ra và sửa bên trong. Thì nó bao gồm là 3 mạch nguồn. Trong 3 mạch nguồn đó có cấu trúc là mạch kéo đẩy và có công suất cao, giống như là bộ nguồn của máy photocopy. Bộ nguồn sẽ cho ra chúng ta là rất là nhiều nguồn thứ cấp. Và đây chính là nội thất bên trong của máy. Các tín hiệu nguồn thứ cấp từ tủ nguồn sẽ đưa đến mạch này. Mạch này chính là mạch regulator. Mạch này sẽ có tác dụng là ổn áp và tạo ra một số điện áp thứ cấp khác cấp cho các mạch chức năng của máy. Và mạch này còn có tác dụng là bảo vệ quá áp và quá tải. Chúng ta thấy là cái cấu trúc của nó nhìn sơ qua là gần giống với lại cấu trúc của mạch ampli. Rất là nhiều sò và điện trở công suất trên đây. Phần hộp điện bên phải này đó chính là hộp dùng để lái dynamic tracking. Ở đây sẽ có hai motor rất to. Motor bên phải đó chính là motor của trống từ. Còn motor bên trái này đó chính là motor cấp tăng dùng để kéo băng. Phía trên mỗi motor to này đó chính là một tấm mạch công suất. Đây chính là mạch driver. Mạch driver này thuộc dạng lái động cơ BLDC không chổi than.
Ở đây có thêm một motor nhỏ nữa, đây chính là motor damper gần cụm đầu từ AC. Và motor này rất giống với lại motor của đầu căm cassette Sony. Ở trên đây có thêm 2 motor to nữa, và đây chính là 2 motor reel cuốn băng. Phía trên này chính là 2 motor reel dùng để cuốn băng và sử dụng motor rất to. Đây chính là các động cơ mà thuộc dạng động cơ AC Servo. Thì trong thập niên 80 thì động cơ AC Servo này rất là đắt tiền. Ưu điểm của động cơ AC Servo là có thể đáp ứng ở tốc độ cao với mô men xoắn rất mạnh. Và tấm mạch công suất to này, đó chính là mạch driver dùng để điều khiển 2 motor reel. Trên tấm mạch driver này có sử dụng rất nhiều ốc em. Ở đây có tổng cộng là 12 con transistor công suất, bao gồm là 6 con dùng để điều khiển dòng điện và 6 con dùng để điều khiển thứ tự đóng ngắt. Và đây chính là cánh tản nhiệt dành cho các transistor công suất. Đây chính là toàn bộ hệ thống card của máy. Và tôi đếm ở đây là có tổng cộng là 18 card chức năng. Trên những card chức năng này đều có rất nhiều đèn LED dùng để chỉ thị các trạng thái hoạt động của máy. Và cũng như là có rất nhiều biến trở và công tắc dùng để chỉnh định các thông số hoạt động. Và để chỉnh được những cái thông số này thì đòi hỏi cái người kỹ thuật viên phải rất vững về kỹ thuật. 4 card 6789 được tôn màu trắng, thì đây chính là 4 card TBC option. Để chất lượng video tốt nhất thì chúng ta nên sử dụng TBC ngoài BVT 2000, còn không thì chúng ta sẽ sử dụng 4 card TBC này. Nếu không sử dụng TBC thì chúng ta sẽ gắn vào đây là card BKH. Card số 1 và card số 2 đó chính là phục vụ cho audio analog. Card số 2 này đó chính là ghi và phát audio. Card số 1 này đó chính là card Dolby NR. Ở đây chúng ta thấy là có trang bị 2 khối Dolby NR. Ở trên đây có những biến trở và công tắc dùng để chỉnh định Dolby NR. Đây chính là card EQ. Card này dùng để xử lý tín hiệu đọc được từ mạch khuếch đại đầu từ video. Cũng giống như Betacam SB thì máy này có 2 mạch xử lý video tín hiệu chính, đó chính là modulator và demodulator. Card số 6 này đó chính là card ADC của TBC. Card này sẽ có tác dụng là biến đổi tín hiệu video ngõ vào thành tín hiệu số. Và nó thông qua quá trình là ADC. Ở đây có con chip tên là BX1477. Đây chính là IC ADC theo chuẩn song song tốc độ cao. Con chip này cực kỳ đắt tiền và tốc độ lấy mẫu của nó là 17 m. Thì trên mặt này nó có hư rất là nhiều, tôi đã sửa lại và chỉnh định lại rất là nhiều rồi. Hư rất nhiều linh kiện trên đây. Card số 7 này đó chính là card memory. Card này dùng để lưu trữ tín hiệu video ở dạng kỹ thuật số. Và trên đây có sử dụng rất nhiều IC RAM. Card số 8 này cũng là dành cho TBC luôn. Đây chính là card Signal Generator. Card này dùng để tạo ra tín hiệu đồng bộ chuẩn. Card số 9 này cũng dùng cho TBC và đây chính là card BR. Card số 10 này đó chính là card Logic. Trên đây có rất nhiều IC số họ 74LS và 74HC. Card 11 này đó chính là card timecode. Card này dùng để đọc và phát tín hiệu timecode để ghi vào băng. Timecode nó hữu ích cho chúng ta trong việc là dựng phim. Trên đây có rất nhiều IC và có những IC này chúng ta thấy là đây chính là những con CPU chuyên dụng của Sony.
chuyên dùng để đọc và ghi timecode. Ở trên đây có một số công tắc dùng để chỉnh định. Card 12 này đó chính là card System Control. Card này sẽ điều khiển tất cả các hoạt động trong máy. Ở đây có sử dụng 2 vi điều khiển và đây là sử dụng vi điều khiển LH0080 của Sharp. Ở đây có thêm rất nhiều IC ROM nữa. IC này đã có sẵn chương trình. ROM và RAM cũng rất là nhiều. Card số 13 này cũng là card System Control. Và trên card này cũng có sử dụng vi điều khiển của Sharp và thêm một vài IC ROM nữa. Card số 14 này đó chính là card servo dùng để điều khiển các động cơ. Và chúng ta thấy cấu trúc nó cũng giống như là cấu trúc của mạch System Control. Trên đây có sử dụng vi điều khiển và IC ROM. Thì cái cấu trúc mạch này thiết kế giống như những cái máy vi tính đời cũ giao tiếp theo tiêu chuẩn song song 8 bit. Đây chính là card RL. Trên card này cũng có rất nhiều IC. Trên đây có RAM và cả IC dạng 74HC và 74LS. Card 16 này đó chính là card CD. Và trên card này cũng có rất nhiều IC RAM và 74LS, 74HC. Card 17 này đó chính là card SR. Card này sẽ tạo ra tín hiệu đồng bộ chuẩn cho video. Card số 18 này đó chính là card Dynamic Tracking. Card này sẽ tính toán và xuất ra giá trị dùng để điều khiển cái tấm thạch anh của trống từ. Bây giờ chúng ta sẽ xem cách dàn kênh hoạt động như thế nào. Bây giờ tôi sẽ lắp cuộn băng và reel cuốn băng. Bây giờ chính là quy trình threading, tức là chúng ta sẽ luồn sợi băng qua những con lăn dẫn băng. Đầu tiên đó chính là con lăn cố định này. Sau đó chính là tay căng băng. Rồi lại vòng xuống. Sẽ đưa qua đầu từ xóa toàn bộ. Tiếp đến là chúng ta sẽ đưa vào cái điểm đầu của trống từ qua cái con dẫn băng này. Sau đó ôm một vòng quanh trống từ. Và lại đi qua điểm kết thúc. Bây giờ lại đi qua damper và đi qua cụm đầu từ audio. Tiếp đến là sensor băng và trục cấp stun. Vòng qua con lăn timer roller. Tiếp đến đó chính là đưa qua tay căng băng của reel cuốn. Cuối cùng là chúng ta cho băng vào reel cuốn này. Đây chính là đường dẫn băng hoàn chỉnh. Từ reel xả sẽ đi qua con lăn cố định, sau đó đưa qua tay căng băng, rồi đưa đến đầu từ xóa toàn bộ, đưa đến điểm đầu của drum, sau đó nó sẽ quấn một vòng quanh drum tạo hình chữ omega, rồi đưa qua con damper, đưa qua đầu từ cụm đầu từ AC, đi qua trục cấp stun pin roller, qua roller timer, qua tay căng băng của reel cuốn và cuối cùng là trở về reel cuốn. Sau khi threading bằng tay thì là hai con dẫn băng của trống từ này thì nó vẫn đang nằm ở xa
và băng chưa cuốn hết đủ một vòng tròn, thì khi chúng ta bật điện và chúng ta nhấn nút standby thì là hai con này sẽ kẹp vào. Bây giờ chúng ta sẽ mở nguồn. Bây giờ nhấn nút standby. Khi chúng ta nhấn nút standby thì là trống tờ này sẽ xoay. Trống tờ này xoay với tốc độ là 3.600 vòng một phút. Rồi, đây chính là hai con lăn dẫn băng. Hai con vua này nó sẽ kẹp sợi băng vào, di chuyển vào và ép sợi băng vào trống từ để đủ một vòng tròn. Cũng như là sẽ có một cái tấm cover dùng để che đầu từ audio. Bây giờ tôi bấm nút play. Khi bấm nút play thì pin roller sẽ kẹp chặt vào trục capstan. Capstan sẽ kéo băng và hai reel sẽ xoay. Hệ thống servo sẽ liên tục cập nhật giá trị của cái cảm biến của từ tay căng băng, và từ đó là điều khiển moment của cái reel xả và reel cuốn cho thích hợp để duy trì ở một cái moment nhất định. Bây giờ là rót. Bây giờ là shuttle. Băng đổi chiều rất là nhanh. Đây chính là băng do chính máy này ghi.
Chúng ta thấy là hình ảnh rất đẹp, hình ảnh rất sắc nét và màu sắc rất tươi. Tiếng của định dạng này cũng rất là hay nha. Hiện tại chúng ta đang nghe là audio 1 và audio 2 stereo. Là audio 1 nè, audio 2, audio 1 và 2 stereo. Và đây chính là audio 3 ha. Audio 3 này chính là tín hiệu time code. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn về định dạng một inch tiếp C cũng như là đầu VTR BVH 2000. Đây chính là một model một inch tiếp C rất là điển hình và được sử dụng rất nhiều trong chuyên dụng. Nó được dùng như là tiêu chuẩn của ngành phát sóng. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm nhiều VTR khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.